ơn quý vị. Hôm nay tôi có bài thơ ngắn, bài thơ nhan đề Một Dòng Sông Mang Tên Thương. Những hồn á về đây mà dòng sông im lặng, bao nhiêu là mây trăng cũng chìm sâu dưới đáy. Đôi bờ phơi nắng mãi, chắt chiu cành quả sang, đổi mùa ngày nữ thương, bao nỗi liềm tâm tư. Ai còn nhớ tuổi xuân, ai còn nhớ tuổi xuân xưa, mấy lần giặc đến chiến tích ghi đầy mình, bao người đi người đến, thời khắc khắc đành lại. Ông giữ tình trọn nước cả đời mang tên thương, xin được hết.